bài hát. Khi cánh màng nhung khép lại rồi, chỉ còn hiu hắt nỗi đơn côi. Si mê trả lại cho sân khấu, còn cả niềm vui lần ngầm. Trong hàng gian khán giả đã bỏ tiền ra đi mua vui bằng những tấn tuồng trên sân khấu. Có mấy ai cảm thông được nỗi lòng của người nghệ sĩ khi cánh màn nhũng khép lại phía sau rồi. Những hàng ghế trong trơn sàn diễn cũng lặng tờ. Sau những phút giây hết mình cho khán giả, giờ chỉ còn nỗi trong vắng cô đơn. Với những lo toan vất vả của đời thường, cuộc sống tương lai miếng cơm manh áo. Khi cởi trả những cánh đai áo màu, sao tránh khỏi ngậm ngùi trong lòng người nghệ sĩ ơi.